Chào mừng tất cả mọi người đến với kênh Thanh Minh Review. Nếu mọi người thấy hay thì cho mình xin một like, một chia sẻ và đừng quên ấn chuông thông báo để xem chấp mới nhất sớm nhất nhé. Tiếp nối chương trước, đòn tấn công của con rồng đất lao thẳng đến cổ Astro không chút khoan nhượng. Một rào cản bằng thánh lực được tạo ra bảo vệ hắn khỏi đòn tấn công tầm thường đó. Alice từ xa thì không khỏi kinh ngạc. Sức mạnh đó là thánh lực sao? Phía bên cạnh, Cecilia lên tiếng thúc giục, "Tiểu thư Alice, chúng ta nhanh đi thôi." Con rồng sau khi bị cản lại thì ngay lập tức bị Astro hất văng ra xa. Đôi chân với móng vuốt sắc nhọn cào mạnh trên đất, nó gầm lên đầy giận dữ. Phía bên dưới, binh lính đang bao vây xung quanh con quái vật, tất cả mau vào đội hình. Đôi mắt Astro liếc nhìn về phía nhị công chúa, nhưng giờ đây, ở đó chỉ còn lại chút bụi và đất đá, bọn họ đã sớm cao chạy xa bay rồi. Thấy vậy, Astro không kìm được mà chật lên một tiếng đầy tiếc nuối. Một vị chỉ huy hét lên chấn chỉnh đội hình, "Chúng ta phải ngăn con Antarac này lại, không được để chúng tiếp cận công chúa và cận vệ của ngài ấy. Tất cả mau trở về đội hình." Ngay sau đó, con rồng liền tụ sức mạnh sẵn sàng tấn công quét sạch lũ con người thấp kém này. Astro phía bên cạnh thì không thể đuổi theo công chúa được, hắn nghiến răng đầy cay cú, cái thứ phiền phức chết tiệt này. Đòn tấn công lao đến với sức mạnh không thể ngăn cản, tất cả binh lính chỉ còn biết đứng chịu trận, chờ đón kết cục của chính bản thân mình mà không thể làm gì được hơn. Đột nhiên từ đằng sau, Astro lao đến với câu nói, "Tất cả mau lùi lại." Thanh kiếm trong tay hắn bừng sáng như thái dương của sự cứu rỗi, đôi mắt lạnh lùng nhưng chất chứa sự tức giận, "Ngươi dám cản đường kế hoạch của ta sao?" Astro cắm mạnh thanh kiếm xuống đất, luồng sức mạnh tỏa ra xung quanh như một tấm khiên vững chắc bảo vệ những binh lính của mình khỏi lũ quái vật. Astro xuất hiện như một anh hùng đúng nghĩa, cứu giúp những kẻ yếu đuối đang lúc khó khăn nhất. Xung quanh vang lên những tiếng hò reo ca ngợi, "Ngài Astro đã đến để cứu chúng ta rồi, tất cả mau hỗ trợ ngài ấy." Phía đằng xa chiến trường, công chúa vẫn cố quay lại quan sát tình hình trận chiến khốc liệt, Alice và Cecilia vẫn đang dẫn đường đưa cô đến nơi an toàn nhất. Đôi mắt Violet ánh lên sự ngờ vực, mồ hôi lăn dài trên má, có lẽ công chúa đang suy tính cho nước đi tiếp theo của mình là gì. Đột nhiên, từ đâu đó xuất hiện một viên đá cản đường khiến cô vấp ngã, Alice thấy vậy liền chạy đến hỏi thăm, "Công chúa, ngài có sao không?" "À, ta không sao đâu." Alice bên cạnh thì vẫn lo lắng, "Ngài có chuyện gì vướng bận sao, công chúa?" Đáp lại câu hỏi đầy chân thành ấy là khuôn mặt Violet trở nên điên loạn, ánh mắt chứa đầy sát khí cùng nụ cười tự tin danh mãnh, "Ta sẽ không chết một cách dễ dàng như vậy đâu." Alice nghe thấy điều đó thì vẫn ngơ ngác chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Một cú đâm chí mạng từ đằng sau bất ngờ xuyên thủng Alice với sự bàng hoàng tột độ. Không ai khác, đó chính là Cecilia, người mà cô hết mực tin tưởng giờ đây lại đâm cô một nhát đau đớn như vậy. Giọng nói Alice yếu ớt, cô vẫn chưa tin vào những gì vừa diễn ra. "Cecilia, tại sao chứ?" Sự im lặng bao trùm lấy không gian như câu trả lời cay đắng mà cô nhận lại từ người mà mình dành trọn sự ngưỡng mộ. Cecilia thẳng tay rút con dao ra khiến máu bắn tung tóe, Alice thì đau đớn ngã quỵ xuống đất với sự bất lực. Giọng nói nhị công chúa vang lên như chứng thực cho sự nghi ngờ của mình, "Ngươi là Alice Vert, em gái của Astro đúng không?" Cecilia bên cạnh thì như biến thành một con người khác, ánh mắt cô lạnh lẽo, không còn chút ấm áp nào như xưa nữa. Violet cúi người, giọng đầy mỉa mai, "Ta biết là sẽ có chuyện gì đó không ổn mà. Luinel không đến đây dù cho cận vệ của hắn lại xuất hiện, rõ ràng đây là một cái bẫy muốn giết ta. Chắc ngươi sẽ định bịt miệng tất cả khi mà hỗn loạn xảy đến, đúng chứ? Ngươi nghĩ rằng việc mượn tay lũ quái thú đó như một lý do để ám sát ta thì mọi thứ sẽ diễn ra tốt đẹp ư? Đây chỉ là tự vệ mà thôi, đừng oán trách ta về điều đó." "Không, không phải, ngài có hiểu lầm gì rồi, tôi chỉ muốn bảo vệ." Không để Alice nói dứt câu, công chúa lên tiếng chặn lại ngay lập tức, "Câm miệng đi. Ngươi nghĩ ta không biết Astro và Luinel tham vọng như thế nào sao? Những lời của gia tộc Vert chẳng có chút lòng tin nào với ta cả. Ta sẽ không chỉ ngồi đó để các ngươi giết như một kẻ ngu dốt đâu. Nếu ngươi có lý do của riêng mình để làm điều đó, sao ngươi không dành chút thời gian để trình bày với bọn này đi?" Vừa nói Violet vừa rút một cuộn phép triệu hồi từ trong người ra. "Ai mà biết được, có lẽ bọn chúng sẽ cảm thông nếu lý do của ngươi thật sự thuyết phục đấy. Biết đâu đó, Luinel sẽ đến đây để cứu ngươi thì sao nhỉ?" Khuôn mặt ả công chúa méo mó, nụ cười đầy thỏa mãn, "Con mặt lờ này sớm muộn gì cũng chết thôi, cay vãi linh hồn." Cả hai người bọn chúng liền dịch chuyển đi, để lại Alice ngồi đó với vết thương chí mạng trên bụng. Cô cắn chặt răng đầy đau đớn, ánh mắt phẫn nộ không thể chấp nhận được sự thật phũ phàng này, không đời nào Cecilia lại phản bội mình cả, tại sao chứ? Chắc chắn cô ấy đang bị công chúa kiểm soát bằng cách nào đó. Phải, đó là cách giải thích hợp lý nhất cho tất cả chuyện này, chắc chắn là như vậy. Cậu chỉ đang bị đe dọa thôi đúng không Cecilia, cậu không thể nào lại phản bội mình một cách đau đớn như vậy được,
đúng không? Những giọt nước mắt uất ức lăn dài trên má, phải chăng nỗi đau bị phản bội bởi người mình yêu thương nhất lại khốn khổ đến nhường này sao? Từ đằng xa, đôi chân con quái vật dẫm mạnh xuống đất như báo hiệu cái chết đang đến gần. Một bầy sói hung hãn với móng vuốt sắc nhọn sẵn sàng xâu xé bất kỳ thứ gì trong tầm mắt. Alice cố gắng đứng dậy bằng chút sức lực còn lại, đôi tay cô vẫn ôm chặt lấy vết thương đang rỉ máu, mình phải trở về để gặp lại cô ấy, mình không thể chết ở đây được. Chỉ khi sống sót khỏi đây, mình mới có thể nghe được lý do cho hành động mà cô ấy đã làm. Hỡi mẹ của tất cả, suối nguồn của sự sống hãy phù hộ cho con, Alice đã dùng chính máu của mình để tạo thành vũ khí. Bầy sói lao đến không chút do dự, cô biến đổi máu của mình thành những con dao găm hướng thẳng đến kẻ thù. Cơ thể dù rất mệt mỏi nhưng ánh mắt vẫn chất chứa sự quyết tâm không bỏ cuộc, những kẻ đã phản bội cô sẽ phải trả giá sớm thôi. Chuyển cảnh đến dinh thự của Ả công chúa, cả hai người đều dịch chuyển về đây một cách an toàn. Violet thở phào nhẹ nhõm, mọi thứ tốt hơn rồi đấy. Ả nằm dài trên giường, miệng lẩm bẩm, ở đây tốt hơn nhiều nơi kinh tởm đó nhỉ. Cecilia cũng nhanh chóng lên tiếng tán thành như một con chó trung thành với chủ nhân, vâng thưa công chúa. Đôi mắt cô đượm buồn như suy ngẫm về quá khứ, những hình ảnh bên cạnh Alice lúc còn nhỏ cứ thế hiện về trong tâm trí cô lúc này. Bỗng giọng nói của Violet vang lên cắt ngang dòng suy nghĩ, tại sao cô lại để cho Alice sống? Sao cơ ạ? Cô có thể giết Alice ngay lập tức mà, nhưng cô chỉ đâm trọng thương thôi chứ vẫn chưa giết. Nghe thấy vậy, Cecilia chỉ biết nhìn đi nơi khác, Alice sẽ sớm chết thôi. Những con quái vật ở đó sẽ lo liệu nốt phần còn lại nên ngài không cần phải lo lắng. Trở lại phía chiến trường, mặc dù bị thương nghiêm trọng nhưng Alice vẫn xoay sở hạ được hết đám sói bằng ma pháp máu của mình. Cơ thể dường như đã đến giới hạn, Alice ngã quỵ xuống đất, thứ duy nhất giữ cô tỉnh táo lúc này có lẽ là thanh kiếm bên cạnh cùng ý chí phi thường. Cuối cùng thì nó cũng kết thúc rồi, mình cần phải quay lại ngay. Nhưng mình cần phải làm gì bây giờ? Báo cáo lại với đội hiệp sĩ rằng công chúa Violet đã cố giết mình ư? Rồi ai sẽ tin những điều đó chứ? Không được, mình phải rời khỏi đây trước đã, những việc đó mình sẽ suy nghĩ sau. Những có vẻ khó khăn vẫn chưa trôi qua hết, Alice quay người lại, nhận ra một thứ khủng khiếp đang nhìn mình. Đó là con quái vật cấp cao, Salamanders, một loài thằn lằn với máu chảy là dung nham nóng. Cả người nó toát ra khí tức áp đảo khủng khiếp. Kể cả khi không bị thương, Alice chưa chắc đã là đối thủ của nó chứ nói gì lúc này. Khuôn mặt cô tái nhợt đầy hoảng loạn, mình cần phải làm gì đó, có cách nào đó để mình thoát khỏi tình cảnh này không? Từng con Salamanders tiến lên phía trước, nước bọt chảy ròng ròng như nhìn thấy con mồi béo bở đang ở trước mắt. Kích thước của bọn chúng khổng lồ đến mức che lấp đi thân hình bé nhỏ của Alice không hề khó khăn, chênh lệch cấp độ bây giờ thật sự là quá lớn. Nó ngay lập tức há cái miệng khổng lồ của mình hướng thẳng về phía Alice như muốn ăn tươi nuốt sống cô vậy. Alice biết rằng dù mình có chống cự thế nào cũng không thể thắng được thứ trước mắt, chẳng lẽ mình sẽ chết ở đây sao? Ánh mắt cô mở to kinh hãi cùng những giọt nước mắt tuyệt vọng. Cô sẽ chết nhưng chuyện đó chỉ xảy ra ở kiếp trước mà thôi, nên đã đến kịp lúc. Hàng loạt cú chém tung ra cắt đứt con Salamander thành hàng chục mảnh một cách dễ dàng. Alice vội hướng ánh mắt về hướng cậu thanh niên vừa cứu mạng mình, trong lòng không ngừng cảm thán, đó là. Phía đằng sau, đầu của con quái vật đã rơi xuống, chấm dứt cho một kiếp ham ăn vô độ. Một giọng nói vang lên khiến Alice bất ngờ, xin cô thứ lỗi, tiểu thư Alice. Một người đàn ông ôm lấy Alice và lao đi, tránh khỏi đống dung nham đang chảy xuống từ người con quái. Đó chính là Brian, anh đang nhảy qua nhảy lại né tránh đống nham thạch, miệng không ngừng la hét, ây, nóng, nóng, nóng quá. Đây là Brian mà, vậy thì người lúc nãy chẳng lẽ là... Bầy Salamander sau khi thấy đồng loại mình bị giết thê thảm thì liền tức giận, tất cả bọn chúng đều gầm lên. Một dòng nham thạch nóng chảy quét sạch mọi thứ trên đường đi như sóng thần thổi bay mọi thứ hướng thẳng về phía hai người. Rất may mắn là cả hai đã tìm được một vách đá để trốn xuống nhưng đây không phải là giải pháp an toàn cho lắm. Ta nghĩ nó sẽ sớm tấn công tiếp thôi, chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Đột nhiên từ đâu đó, Karam phóng thẳng xuống đất trước sự ngỡ ngàng của hai người. Quỷ kiếm chuyển dạng và lên tiếng khó chịu, mấy con thằn lằn lửa đó bị ngộ độc thực phẩm hay mấy thứ tương tự hay sao vậy hả? Tại sao chúng lại ói mửa tùm lum vậy chứ? Tởm chết đi được mà. Vừa nói quỷ kiếm vừa dựng ra tấm khiên chặn dòng nham thạch đang chảy xuống, cậu mau kết thúc bọn chúng đi, Cyan. Thấy quỷ kiếm xuất hiện, Brian bên dưới thì vui sướng ra mặt, cô đúng là số một đấy Karam. Alice bên cạnh thì không kiềm được hạnh phúc mà bật khóc, Cyan đã đến đây để cứu mình sao? Quay trở lại trận chiến, lúc này Men đang lơ lửng trên không trung trông vô cùng mãn nhãn, bầy quái ở dưới chỉ biết ngước nhìn chứ không thể làm gì hơn. Thuật thức thứ 3 của sương mù, hư cầu, một quả cầu năng lượng quen thuộc mà Men vẫn hay bán hành lũ creep, nhưng bây giờ nó đã nâng lên một tầm cao mới. Chia cắt,
Bên vỗ mạnh bàn tay mình lại để thi triển thuật thức càn quét lũ Salamanders dưới chân. Từng con một bị cho bay đầu. Khắp chiến trường là khung cảnh đẫm máu với vô số hư cầu do men tạo ra. Một đòn tấn công thổi bay chiến trường một cách vô cùng đơn giản, chấm dứt cuộc chiến một chiều vô vị. Alice với cơ thể bị thương đang được Brian dìu đến nơi men đang đứng. Xung quanh cậu giờ đây chỉ có xác của lũ Salamanders chất chồng, những dòng dung nham nóng chảy như tận thế. Men vẫn đứng đó, dáng vẻ uy dũng, kẻ tàn sát chiến trường. Cô tiến lại gần, đôi tay giơ lên với đầy suy ngẫm, mình đã nghi ngờ từ nãy, nhưng người dưới lớp mặt nạ này thật sự là. Đã đến lúc sự thật được khám phá, đôi mắt Alice lăn dài những giọt lệ, nhưng lần này không còn sự tuyệt vọng nữa, mà là sự hạnh phúc ngập tràn. Đúng là em rồi, Cyan. Khuôn mặt cậu rạng rỡ, nụ cười kéo dài trên môi, em mừng là mình đã không đến trễ. Liệu Cyan có đủ sức đối mặt với hiểm họa mới, khi sức mạnh trước mắt vượt xa mọi thứ cậu từng đối đầu? Và Alice, giữa cơn bão nghi ngờ và phản bội, cô có tìm được lời giải cho sự thật cay đắng ấy. Tất cả mới chỉ là khởi đầu. Hãy đón chờ những diễn biến tiếp theo của cậu út nhà công tước là sát thủ hồi quy, nơi những bí ẩn sẽ được vén màn và số phận thực sự được định đoạt trên kênh Thanh Minh Review nhé.